chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Trong điện ảnh, để truyền tải mọi cảm xúc với khán giả chỉ qua một lớp màn hình, đòi hỏi rất nhiều yếu tố, mà một trong những yếu tố quan trọng nhất là diễn xuất của diễn viên. Nhưng trong một số trường hợp, có những diễn viên mình biết họ không có thật, nhưng mình vẫn không thể ngăn cản bản thân khóc cười cùng họ được. Nị biết những trường hợp đặc biệt đó là trường hợp nào không? Chính là phim hoạt hình đó. Lần trước mình đã tìm hiểu về âm nhạc của những bộ phim hoạt hình Ghibli rồi. Thì ngoài Ghibli ra, Pixar cũng là một hãng hoạt hình có khả năng khiến hàng triệu trái tim thổn thức chỉ với những hình vẽ 2D nhảy múa trên một mặt phẳng. Để làm nên điều kỳ diệu này mà không cần gương mặt thật của một diễn viên, dĩ nhiên cần có sự hỗ trợ của nhiều yếu tố, mà trong đó có âm nhạc. Ví dụ như đoạn giới thiệu về Carl và Ellie trong bộ phim Up. Đoạn này dài hơn 4 phút, nhưng không hề có một lời thoại nào, chỉ có âm nhạc. Vậy Pixar, họ để kể chuyện bằng âm nhạc như thế nào? Giờ mình cùng tìm hiểu nha. Đây là quy trình kể chuyện trong mọi bộ phim của Pixar. Đầu tiên là giới thiệu câu chuyện, giới thiệu nhân vật, sau đó là quá trình phát triển tâm lý của nhân vật này. Để giới thiệu, mình cần trả lời 4 câu hỏi cơ bản, đó là ai, ở đâu, khi nào và như thế nào. Và đây là cách Pixar làm điều đó với âm nhạc. Money, money, money! Hey! You got a date with Justice, One-Eyed Bart. Paris? All this time, I've been underneath Paris? Wow. It's beautiful. The most beautiful. When cold winds are calling and the sky. Hello. Well, hi! Name's Bruce. What is it, Ambrister? Gusto's. Finally closing, is it? Những đoạn giới thiệu này có vai trò như một đoạn leitmotiv, tức là một đoạn nhạc đại diện cho một sự vật, nhân vật nào đó. Và cách Pixar dùng leitmotiv rất là tinh vi. Điều này thể hiện trong phần phát triển nội dung sau phần giới thiệu. Từ những đoạn nhạc giới thiệu ban đầu, những nhạc sĩ của Pixar sẽ thay đổi tiết tấu, nhịp độ xuyên suốt bộ phim để diễn tả quá trình phát triển của nhân vật. Giờ mình sẽ phân tích 2 ví dụ. Đầu tiên là đoạn nhạc trong bộ phim Công ty quái vật, được sáng tác bởi nhạc sĩ Randy Newman. Leitmotiv này rất là lạ. Thay vì đại diện cho một nhân vật cụ thể, thì đoạn nhạc này lại đại diện cho mối quan hệ giữa Sully và bé Bu. Lúc tình cảm của Sully mới bắt đầu, mình có đoạn nhạc dễ thương sau khi mà Bu đi ngủ. Now go. You go to sleep.
Nhưng sau đó cảnh Bu hoảng sợ khi nhìn thấy Sully. Bản nhạc này lại vang lên, nhưng lần này lại mang lại một cảm giác đau lòng. No, don't be scared. That wasn't real. It's just a... I was just... And he was gonna test it out on that sweet little girl. Now that we have her, Cảnh gần cuối khi Sully tạm biệt Bu, bản nhạc lại vang lên một lần nữa, buồn nhưng mà nhẹ nhàng. Yeah, there's biscuits. Nothing's coming out of your closet to scare you anymore, right? Yeah. Goodbye, Boo. Kitty. Kitty has to go. Và cảnh cuối khi Sully mở cửa và nghe tiếng Bu, bản nhạc lại xuất hiện. Boo? Kitty. Thường thì để có một bộ phim buồn người ta thường nghĩ mình sẽ kiếm một cảnh buồn nè, rồi lồng nhạc buồn vô, thế thôi. Nhưng Pixar lại làm kiểu khác, kiếm một bản nhạc vui, dễ thương, rồi lồng vào một cảnh buồn. Thì lúc này bản nhạc vui lại có vai trò như một mẫu ký ức, những kỷ niệm tươi đẹp làm người ta đau nhói. Một bộ phim khác cũng sử dụng kỹ thuật này là Up, với phần âm nhạc do Michael Giacchino sáng tác. Đoạn nhạc chủ đề của phim với giai điệu rất là đơn giản, vài nốt thôi, vang lên xuyên suốt bộ phim, tương ứng với sự phát triển của nhân vật Carl. Rồi, giờ quay trở lại với cái đoạn clip 4 phút mà cô đã đề cập ở trên nha. Ban đầu bản nhạc vang lên với một sắc thái vui tươi trong giai đoạn tuổi trẻ của Carl và Ellie. Rồi nỗi buồn khi ông bà biết tin mình không thể có con. Rồi lại lạc quan trở lại với những niềm vui sau đó. Và cuối cùng là chia lìa. Hơn 4 phút, không một lời thoại nhưng âm nhạc lại nói được nhiều hơn mọi lời nói. Sau đó, mỗi khi nhớ về Ellie, bản nhạc này lại vang lên trong đầu Carl. Và khi có một việc gì đó cắt ngang, bản nhạc đột ngột chấm dứt. Thì sau một loạt những diễn biến gây cấn, Carl sau cùng lựa chọn đưa ngôi nhà đến thác thiên đường thay vì đi cứu Kevin.
Lúc này á, đáng lẽ ra bản nhạc lại vang lên vì mơ ước của ông bà đã thành sự thật rồi mà. Nhưng không, lúc này á, không có một nốt nhạc nào vang lên cả, hoàn toàn trống rỗng, hoàn toàn vô nghĩa. Và sau đó, Carl quyết định đi cứu những người bạn của mình. Bản nhạc này á, lại vang lên với một sắc thái phiêu lưu hào hứng. Cảnh kết phim, bản nhạc lại một lần nữa vang lên nhẹ nhàng. Russell, for assisting the elderly and for performing above and beyond the call of duty, I would like to award you the highest honor I can bestow, the Ellie Badge. Sau cùng á, điều quan trọng nhất á, không phải là theo đuổi quá khứ mà là trân trọng những gì đã trải qua và sống tốt quãng đời tiếp theo với những người ta yêu thương. Carl là một người ít nói và bản nhạc đơn giản này dù có tên là Ellie Theme nhưng lại đại diện cho Carl, đại diện cho những điều mà ông không thể nói ra bằng lời. Giờ để kết thúc á, mình cùng xem lại những phân đoạn từ những bộ phim đầy cảm xúc của Pixar nha. Trên nền nhạc của La Festa, bản nhạc được Michael Giacchino sáng tác cho bộ phim Ratatouille. Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la faim, je suis malheureux. Pas longtemps chemin, tout ce que je peux, car rien n'est gratuit dans la vie. L'espoir est un plat bien trop vite consommé. À sauter les repas, je suis habitué. Un voleur solitaire et triste à nourrir. Un jeu si amer, je ne peux réussir, car rien n'est gratuit dans la vie. Jamais on ne me dira